chào, bạn thế nào? Ừm, bạn có nhớ câu chuyện về Peter lần trước mình kể hay không? Sau khi nói chuyện, tìm hiểu với cô gái ở quán cà phê, cô gái đã mời Peter về nhà ăn cơm tối. Hôm nay mình sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện Peter về nhà bạn ăn cơm tối và Peter đã quên cởi giày ra. Peter đã quên cởi giày ra trước khi đi vào nhà. Ở Việt Nam, khi đi vào nhà, bạn phải cởi giày ra. Nhiều người không biết điều này, trong đó có Peter. Ngày hôm nay, Peter được mời tới nhà của cô gái để ăn cơm. Peter vừa vui vừa hồi hộp. Trên tay Peter cầm một món quà nhỏ. Khi tới nhà cô gái, Peter đã chào mọi người và đưa quà cho cậu bé nhỏ. Peter đã chào mọi người. Chào ông, chào bà, chào chú. Con tên là Peter. Mọi người đón tiếp Peter rất là vui vẻ. Nhưng mọi chuyện thay đổi từ khi Peter bước vào nhà. Peter bước vào nhà, nhưng trên chân vẫn còn mang giày. Mọi người nhìn Peter rất là căng thẳng. Giống như Peter đã làm gì đó rất là nghiêm trọng. Nhưng Peter đã không biết là phải cởi giày. Peter vẫn đang rất là vui. Bước vào nhà, bà của cô gái ngạc nhiên. Tại sao cháu này không gỡ giày ra? Bà rất là ngạc nhiên và hoảng hốt. Peter vẫn chưa nhận ra là mình phải cởi giày. Peter vẫn đang rất là háo hức vì được mời đến nhà bạn ăn cơm. Peter ngồi trên ghế sofa với đôi giày còn ở trên chân. Cậu bé nhỏ hỏi ba ơi, tại sao anh không cởi giày ra vậy? Ba của cô gái thì đang rất là bực bội. Khi Peter đi ra cửa, Peter mới nhận ra ai cũng để giày của họ ở ngoài. Chỉ có mình là mang giày vào thôi. Bây giờ Peter thấy rất là có lỗi và hối hận. Peter thấy rất là có lỗi và hối hận. Cô gái thấy vậy, hoảng hốt, nhưng cũng bình tĩnh, giúp Peter cởi giày ra. Sau khi cởi giày ra rồi, Peter xin lỗi mọi người. Peter thấy rất là có lỗi. Con xin lỗi, con đã không biết. Mình phải cởi giày ra. Sau khi Peter cởi giày ra, mọi người không còn nhìn Peter một cách cau có nữa. Mọi người bắt đầu vui hơn.
và mọi người ngồi xuống ăn tối với nhau, nói chuyện với nhau một cách vui vẻ, nói chuyện với nhau một cách vui vẻ. Peter rất là vui vì hôm nay Peter được mời đến nhà một người bạn là người Việt Nam để ăn cơm. Và sau câu chuyện này, Peter cũng đã biết khi đến nhà người khác ở Việt Nam, trước khi vào nhà mình phải bỏ giày ra. Bạn thấy câu chuyện của mình có hay không? Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện này. Hẹn gặp lại bạn vào video tiếp theo. Tạm biệt.